Một đường vốn tăng đều, mức sụt giảm thấp và tỷ lệ thắng cao thường khiến ta muốn vào tiền ngay. Nhưng nếu kết quả ấy xuất hiện sau hàng trăm lần sửa quy tắc, nó có thể phản ánh nhiễu của quá khứ nhiều hơn lợi thế thật. Kiểm thử quá khứ càng hoàn hảo, câu hỏi kiểm chứng càng phải nghiêm khắc. Khi giao dịch thật bắt đầu, chênh lệch giá thay đổi, lệnh có thể trượt giá và cấu trúc thị trường không còn giống giai đoạn tối ưu. Một hệ thống khớp quá sát dữ liệu cũ sẽ mất điểm tựa rất nhanh. Khoảng cách giữa kiểm thử quá khứ và thực chiến vì thế không chỉ là do tâm lý nhà giao dịch. Trong video này, bạn sẽ biết quá khớp là gì, cách tách dữ liệu theo thời gian và cách chạy kiểm tra cuộn tiến. Cuối cùng, ta ghép thành một quy trình thực hành để đánh giá chiến lược mà không vô tình nhìn trước đáp án. Mục tiêu là giảm ảo tưởng, không phải làm đẹp báo cáo. Quá khớp hay quá khớp xảy ra khi quy tắc học cả tín hiệu lẫn những dao động ngẫu nhiên riêng của mẫu quá khứ. Trong mẫu, kết quả trông xuất sắc, sang dữ liệu mới, những chi tiết ngẫu nhiên không lặp lại nên hiệu suất suy giảm. Đây là lỗi của quá trình lựa chọn, không chỉ của thuật toán phức tạp. Tín hiệu là quan hệ có lý do hợp lý và còn giữ được phần nào khi bối cảnh thay đổi. Nhiễu là mẫu hình xuất hiện tình cờ trong đoạn dữ liệu đang nhìn. Ta không thể phân biệt hai thứ chỉ bằng một kiểm thử quá khứ. Cần dữ liệu chưa dùng để thiết kế chiến lược làm phép thử độc lập. Giá tài chính có nhiều chu kỳ, biến động và giai đoạn khác nhau. Nếu ta thử đủ nhiều điều kiện, gần như luôn tìm được một câu chuyện trông hợp lý trong quá khứ. Vấn đề không nằm ở việc kiểm thử quá khứ vô dụng, vấn đề là ta đã cho mình bao nhiêu cơ hội để chọn chúng may mắn. Khung thời gian, chỉ báo, ngưỡng vào, dừng lỗ, chốt lời, bộ lọc giờ và điều kiện thoát đều là lựa chọn. Chỉ cần vài lựa chọn với nhiều giá trị, số cấu hình đã tăng rất nhanh. Mỗi cấu hình bổ sung là thêm một lần hỏi dữ liệu quá khứ xem đâu là đáp án đẹp nhất. Nghiên cứu về kiểm thử quá khứ quá khớp chỉ ra một cơ chế rất trực quan, càng thử nhiều cấu hình, xác suất chọn phải cấu hình thắng nhờ may mắn càng tăng. Nhà phát triển thường chỉ trình bày người chiến thắng cuối cùng, trong khi số lần thử thất bại bí ẩn. Vì vậy, hãy ghi lại toàn bộ lịch sử thử nghiệm. Hãy tưởng tượng 100 cấu hình không có lợi thế thật, chỉ vì ngẫu nhiên, một vài cấu hình vẫn có đường vốn đẹp. Nếu chỉ nhìn cấu hình đứng đầu, ta dễ nhầm may mắn thành kỹ năng, cần nhìn cả phân phối kết quả, số lần thử và mức suy giảm khi sang dữ liệu mới. Một báo cáo trung thực cần nói đã thử bao nhiêu ý tưởng, bao nhiêu bộ tham số và đã loại những gì. Nếu không có nhật ký, người xem không thể ước lượng mức độ chọn lọc sau khi nhìn dữ liệu. Việc lưu cả lần thất bại cũng giúp chính bạn tránh lặp lại cùng một vòng tối ưu. Khi một cấu hình được chọn vì đứng đầu trong mẫu, một phần thành tích của nó thường đến từ nhiễu. Sang dữ liệu ngoài mẫu, phần nhiễu đó không còn hỗ trợ nên kết quả có xu hướng giảm. Suy giảm không tự động chứng minh gian lận, nó là lý do phải đánh giá với kỳ vọng thực tế hơn. Chiến lược là ý tưởng và bộ quy tắc có lập luận nhất quán, cấu hình chỉ là một lựa chọn cụ thể của tham số. Nếu chiến lược chỉ hoạt động ở đúng một con số, rất có thể ta đang sở hữu một điểm may mắn, không phải vùng ổn định. Hãy kiểm tra các giá trị lân cận trước khi tin kết quả. Đường vốn mượt không phải lúc nào cũng sai, nhưng cần cảnh giác nếu nó đi kèm rất ít lệnh, giả định khớp lệnh hoàn hảo hoặc tham số quá chính xác. Một kiểm thử quá khứ đáng tin phải thể hiện cả giai đoạn khó khăn. Hãy yêu cầu xem mức sụt giảm, số lệnh và chi phí chứ không chỉ lợi nhuận. Trên bản đồ tham số, một vùng rộng có kết quả khá đồng đều thường đáng quan tâm hơn một điểm tối ưu vượt trội nhưng cô lập. Vùng rộng cho thấy thay đổi nhỏ không phá hỏng hệ thống ngay, đỉnh kim cho thấy kết quả nhạy với con số chính xác và dễ là sản phẩm của nhiễu. Nếu chu kỳ trung bình 20 cho kết quả tốt, hãy xem 18, 19, 21 và 22 ra sao. Ta không đòi mọi giá trị giống nhau, nhưng cấu trúc kết quả không nên sụp đổ ngay cạnh điểm chọn. Kiểm tra lân cận là phép thử đơn giản và rất hữu ích. Hãy thay đổi từng tham số một khoảng hợp lý rồi quan sát lợi nhuận, mức sụt giảm và số lệnh. Nếu chỉ cần đổi rất nhỏ mà kết quả đảo dấu, chiến lược đang mong manh. Một hệ thống bền không cần bất biến, nhưng phải có lý do để hoạt động trong một vùng chứ không phải một điểm. Lỗi nhìn trước xảy ra khi quyết định tại một thời điểm dùng thông tin chỉ có ở tương lai. Ví dụ, dùng giá đóng cửa của cây nến để giả định lệnh đã khớp trước khi cây nến đóng. Chỉ một lỗi thời gian nhỏ cũng có thể biến chiến lược bình thường thành kiểm thử quá khứ phi thực tế. Rò rỉ dữ liệu là việc thông tin không có lúc dự đoán lọt vào quá trình xây dựng mô hình. Nó có thể đến từ cách gắn nhãn, cách chuẩn hóa hoặc việc chọn biến sau khi đã xem kết quả kiểm tra. Điểm chung là tập kiểm tra đã vô tình tham gia vào quyết định đáng lẽ chỉ dùng dữ liệu huấn luyện. Nếu chuẩn hóa bằng trung bình và độ lệch chuẩn của toàn bộ dữ liệu, tập dữ liệu huấn luyện đã nhận thông tin về tập kiểm tra. Quy trình đúng là học tham số tiền xử lý trên dữ liệu huấn luyện, khóa chúng, rồi áp dụng sang dữ liệu thẩm định hoặc kiểm tra. Nguyên tắc này áp dụng cả với lọc ngoại lệ và chọn đặc trưng. Trong giao dịch, một tín hiệu có thể sử dụng cửa sổ dữ liệu dài hoặc nhãn lợi nhuận kéo qua nhiều phiên. Khi dữ liệu huấn luyện và kiểm tra nằm sát nhau, thông tin có thể chồng lấn ở ranh giới. Một khoảng cách hợp lý giúp loại bất quan sát gần biên, nhưng độ dài phải dựa trên cấu trúc tín hiệu. Nếu kiểm thử quá khứ cổ phiếu chỉ dùng những mã còn tồn tại hôm nay, các công ty đã phá sản hoặc hủy niêm yết bị bỏ qua. Đó là thiên lệch sống sót. Trong thị trường ngoại hối, lỗi tương tự có thể xuất hiện khi chọn cặp, nhà môi giới hoặc phiên dữ liệu sau khi đã biết chúng hoạt động tốt. Vũ trụ nghiên cứu phải được khóa trước. Chênh lệch giá, phí giao dịch, trượt giá và độ trễ không phải chi tiết để thêm sau cùng. Chúng có thể đổi thứ hạng tham số và xóa lợi thế của chiến lược giao dịch nhanh. Hãy đưa chi phí vào mọi giai đoạn, rồi kiểm tra sức chịu đựng ở mức cao hơn bình thường để xem kết luận còn đứng vững không. Một quy tắc có thể phù hợp giai đoạn có xu hướng nhưng yếu trong vùng đi ngang, hoặc ngược lại. Quá khớp và thay đổi trạng thái thị trường là hai vấn đề khác nhau, nhưng đều làm kiểm thử quá khứ cũ suy giảm. Vì vậy kiểm tra phải đi qua nhiều giai đoạn thời gian,
Không chỉ một đoạn thuận lợi được chọn sau khi nhìn biểu đồ, một cấu trúc thực hành dễ hiểu gồm trong mẫu để phát triển, dữ liệu thẩm định để lựa chọn có kiểm soát và tập kiểm tra cuối để kiểm tra một lần. Tên gọi có thể khác giữa các công cụ, nhưng nhiệm vụ phải tách biệt. Nếu cùng một vùng vừa tối ưu vừa chấm điểm, phép kiểm tra mất tính độc lập. Trong vùng trong mẫu, bạn có thể xây giả thuyết, chọn đặc trưng và ước lượng tham số. Đây là phòng thí nghiệm, nên việc thử nghiệm được phép nhưng phải có nhật ký. Kết quả ở đây không phải điểm cuối, nó chỉ cho biết cấu hình nào đáng mang sang vòng kiểm tra tiếp theo. Dữ liệu thẩm định giúp so sánh một số ứng viên đã định trước và kiểm tra độ nhạy. Nếu thấy kết quả xấu rồi liên tục quay lại sửa cho đến khi dữ liệu thẩm định đẹp, bạn đã tối ưu cả trên dữ liệu thẩm định. Khi đó cần một lớp dữ liệu độc lập hơn ở cuối, đồng thời ghi rõ số vòng lặp đã thực hiện. Tập kiểm tra cuối giống đề thi niêm phong, chỉ mở sau khi quy tắc, tham số và tiêu chí đặt đã được khóa. Nếu xem tập kiểm tra cuối, sửa chiến lược rồi kiểm tra lại trên chính nó, tập kiểm tra cuối đã trở thành dữ liệu phát triển. Muốn có phép thử độc lập mới, bạn cần dữ liệu tương lai mới. Với chuỗi thời gian, dữ liệu huấn luyện phải nằm trước kiểm tra. Sáo ngẫu nhiên có thể đưa dữ liệu tương lai vào tập dữ liệu huấn luyện và khiến các mẫu gần nhau xuất hiện ở cả hai phía. Ta muốn mô phỏng đúng câu hỏi thực tế, dùng quá khứ tại thời điểm đó để ra quyết định cho giai đoạn kế tiếp. Tài liệu công cụ chia chuỗi thời gian mô tả khoảng cách là số quan sát loại khỏi cuối tập dữ liệu huấn luyện trước khi kiểm tra bắt đầu. Trong giao dịch, khoảng này hữu ích khi biến đầu vào hoặc nhãn dùng cửa sổ chồng lấn. Khoảng cách không có một con số chung, phải đủ để cắt quan hệ rò rỉ do cách bạn tạo tín hiệu. Bạn có thể bắt đầu hình dung bằng 60% trong mẫu, 20% dữ liệu thẩm định và 20% tập kiểm tra cuối. Nhưng đây không phải tỷ lệ bắt buộc, chiến lược ít lệnh cần cửa sổ dài hơn, còn thị trường thay đổi nhanh có thể cần dữ liệu gần hơn và nhiều lần kiểm tra qua tiến. Trước khi nhìn dữ liệu thẩm định hoặc ngoài mẫu, hãy viết rõ tiêu chí đạt, lợi nhuận dòng dương hay không, mức sụt giảm tối đa chấp nhận được, số lệnh tối thiểu và mức suy giảm cho phép. Tiêu chí đặt sau khi xem kết quả chỉ là cách đổi đáp án để hợp dữ liệu, viết trước giúp quyết định nhất quán. Kiểm tra qua tiến dùng một cửa sổ quá khứ để chọn hoặc hiệu chỉnh tham số, rồi áp chúng vào giai đoạn kế tiếp chưa thấy. Sau đó cửa sổ dịch sang phải và quy trình lặp lại. Phần quan trọng nhất là ghép toàn bộ các đoạn ngoài mẫu thành một lịch sử liên tục để đánh giá. Cửa sổ mở rộng giữ điểm bắt đầu cố định nên vùng dữ liệu huấn luyện lớn dần theo thời gian. Cửa sổ trượt giữ độ dài tương đối cố định và bỏ dần dữ liệu cũ. Cửa sổ mở rộng tận dụng nhiều lịch sử hơn. Cửa sổ trượt phản ứng nhanh hơn với thay đổi. Không có lựa chọn đúng cho mọi chiến lược, vì vậy cần nêu rõ giả định. Ở lượt kiểm tra thứ nhất, ta tối ưu trên đoạn A và áp cấu hình đã chọn sang đoạn B. Trong B, không được chỉnh tham số theo diễn biến đang xảy ra. Kết quả B được lưu như ngoài mẫu, sau đó mới chuyển sang lượt kiểm tra tiếp theo. Kỷ luật nằm ở ranh giới giữa chọn và chấm điểm. Ở lượt kiểm tra thứ hai, cửa sổ dữ liệu huấn luyện dịch về phía trước và có thể bao gồm dữ liệu B theo thiết kế đã chọn. Ta tối ưu lại chỉ bằng dữ liệu được phép, rồi áp sang đoạn C. Cấu hình có thể thay đổi, nhưng quy tắc chọn cấu hình phải giữ nguyên giữa các lượt kiểm tra. Lượt kiểm tra thứ ba lặp lại cùng quy trình trên giai đoạn mới. Nếu một hệ thống chỉ tốt ở lượt kiểm tra đầu rồi thất bại liên tục, ta không nên che kết quả bằng trung bình chung. Hãy nhìn độ nhất quán, lượt kiểm tra tệ nhất và bối cảnh thị trường tương ứng để hiểu tính ổn định. Sau nhiều lượt kiểm tra, ta ghép các đoạn ngoài mẫu theo đúng thứ tự thời gian. Đường vốn này quan trọng hơn đường tối ưu trong từng cửa sổ, vì nó mô phỏng chuỗi quyết định mà ta có thể thực hiện lúc đó. Mọi chi phí và quy tắc tái tối ưu phải được tính trong đường ghép. Đừng chọn lượt kiểm tra đẹp nhất để trình bày, hãy chấm trên toàn bộ chuỗi ngoài mẫu ghép, đồng thời báo số lượt kiểm tra dương, lượt kiểm tra âm, mức sụt giảm, số lệnh và chi phí. Một con số tổng có thể che sự không ổn định, nên báo cả phân bố theo lượt kiểm tra và kết quả cộng dồn. Nếu mỗi lần thấy lượt kiểm tra xấu ta đổi quy tắc chọn tham số cho đến khi tất cả lượt kiểm tra đều đẹp, kiểm tra có tiến cũng bị quá khớp. Quy trình phải được định trước và áp nhất quán. Bạn có thể nghiên cứu phiên bản mới, nhưng phải cấp mã phiên bản mới và đánh giá trên dữ liệu chưa dùng trước đó. Giả sử ta kiểm tra chiến lược giao cắt hai đường trung bình trên một cặp tiền, tham số là chu kỳ nhanh và chu kỳ chậm. Ta không chọn cặp số tốt nhất trên toàn bộ lịch sử, ta dùng từng cửa sổ dữ liệu huấn luyện để chọn vùng ổn định, rồi chấm trên cửa sổ kế tiếp. Ta thử chu kỳ nhanh từ 10 đến 30 và chu kỳ chậm từ 40 đến 100 với bước đã định trước. Lưới này phải được ghi lại trước khi xem kết quả cuối. Nếu liên tục mở rộng lưới quanh điểm thắng, số lần thử tăng và rủi ro chọn trúng nhiều cũng tăng. Trong mỗi cửa sổ dữ liệu huấn luyện, thay vì lấy đúng ô có chỉ số hiệu quả điều chỉnh rủi ro cao nhất, ta tìm vùng tham số có hiệu suất khá, số lệnh đủ và độ nhạy thấp. Có thể dùng quy tắc chọn trung vị trong vùng. Điều quan trọng là quy tắc này được viết trước và không đổi theo từng lượt kiểm tra. Kết quả dữ liệu huấn luyện của ví dụ có thể rất đẹp, nhưng nó chỉ tạo ứng viên. Ta ghi lại lợi nhuận, mức sụt giảm, số lệnh và vùng tham số được chọn. Không cộng thành tích dữ liệu huấn luyện và báo cáo ngoài mẫu. Làm như vậy tránh việc đường vốn tối ưu lấn át phép kiểm tra thật sự. Sang dữ liệu thẩm định, ta không hỏi ô nào thắng lớn nhất, ta hỏi vùng đã chọn có còn hợp lý, chi phí tăng nhẹ có làm đảo kết quả và số lệnh có đủ hay không. Nếu vùng tham số tan rã, ứng viên bị loại, nếu còn ổn, nó mới được đi tiếp vào kiểm tra cuộn tiến hoặc tập kiểm tra cuối. Giả sử trong mẫu chiến lược có lợi nhuận cao, nhưng chuỗi ngoài mẫu chỉ còn mức vừa phải và mức sụt giảm lớn hơn, điều đó không nhất thiết là thất bại. Câu hỏi là kết quả có vượt tiêu chí đã khóa, có nhất quán qua các lượt kiểm tra và còn dương sau chi phí hay không. Sau khi có ngoài mẫu, hãy tăng chênh lệch giá và trượt giá theo các kịch bản hợp lý. Nếu chỉ cần tăng chi phí rất nhỏ mà lợi thế biến mất, biên an toàn quá mỏng. Kiểm tra sức chịu đựng không nhằm dự báo chính xác nhà môi giới ngày mai,
Nó cho biết chiến lược chịu được sai số thực thi đến đâu. Một kiểm thử quá khứ thường giả định vào đúng giá tín hiệu. Hãy thử chậm một đến, dùng giá mở cửa kế tiếp hoặc thêm trượt giá theo độ biến động. Nếu cấu trúc chiến lược vẫn giữ được phần lớn hiệu quả, kết quả đáng tin hơn. Nếu mọi lợi nhuận nằm ở một mức giá không thể khớp, cần loại. Nếu giả thuyết cho phép, hãy thử trên gặp tiền hoặc giai đoạn khác mà không sự lập luận. Mục tiêu không phải buộc chiến lược thắng mọi nơi, mà xem cơ chế có xuất hiện nhất quán trong bối cảnh nó tuyên bố hoạt động. Kết quả trái ngược giúp giới hạn phạm vi áp dụng. Một lượt kiểm tra có 5 lệnh thắng không thể được đối xử như một lượt kiểm tra có 200 lệnh. Số lệnh ít tạo bất định lớn và khiến chỉ số đánh giá dao động mạnh. Đừng đặt một ngưỡng chung cho mọi hệ thống, nhưng phải báo số lệnh, độ dài thời gian và mức tập trung lợi nhuận. Chỉ số hiệu quả điều chỉnh rủi ro hữu ích nhưng không đủ. Hãy xem thêm lợi nhuận dòng, mức sụt giảm, số lệnh, tỷ lệ thời gian có vị thế, mức tập trung theo tháng và độ ổn định qua lượt kiểm tra. Một chỉ số đánh giá cao có thể đến từ ít giao dịch hoặc một giai đoạn duy nhất. Bộ chỉ số phải phản ánh cách bạn dùng chiến lược. Có thể theo dõi mức suy giảm từ trong mẫu sang ngoài mẫu, nhưng đừng biến một tỷ lệ thành luật cứng. Chiến lược khác nhau có độ biến động khác nhau. Hãy so với tiêu chí đặt trước, khoảng bất định và các lượt kiểm tra khác. Điều cần tránh là ngoài mẫu liên tục mất dấu cơ chế đã thấy trong dữ liệu huấn luyện. Một bảng chấm điểm thực hành có thể chấm 4 nhóm: độ bền tham số, hiệu suất ngoài mẫu, khả năng chịu chi phí và tính nhất quán giữa trạng thái thị trường. Mỗi nhóm cần bằng chứng cụ thể, không cộng điểm để che một lỗi nghiêm trọng như rò rỉ dữ liệu. Lỗi cấu trúc phải là điều kiện loại trực tiếp. Loại chiến lược nếu phát hiện nhìn trước, dò dữ liệu, giá khớp không thể thực hiện hoặc kết quả phụ thuộc một điểm tham số duy nhất. Ngoài ra, loại nếu chuỗi ngoài mẫu không vượt tiêu chí đã khóa. Quy tắc loại rõ ràng giúp ta dừng đúng lúc thay vì tiếp tục sửa đến khi báo cáo đẹp. Khi tập kiểm tra cuối không đạt, phản xạ phổ biến là sửa một tham số nhỏ rồi thử lại. Nhưng lúc ấy bạn đã học từ tập kiểm tra cuối. Hãy ghi kết quả thất bại, tạo phiên bản nghiên cứu mới và chờ dữ liệu mới. Thất bại sớm tiết kiệm vốn thật, nó là giá trị của quy trình, không phải việc phải che giấu. Sau khi kiểm tra cuộn tiến đã ổn, tập kiểm tra cuối vẫn cần được giữ nguyên vẹn, chạy chiến lược đúng một lần với mọi tham số và chi phí đã khóa. Báo cả kết quả tốt lẫn xấu, nếu đạt, nó chỉ cho phép tiến tới bước thử nghiệm nhỏ hơn, không phải cấp phép tăng rủi ro ngay. Giao dịch thử nghiệm kiểm tra luồng dữ liệu, thời điểm tín hiệu và hành vi khớp lệnh trong điều kiện vận hành. Sau đó, nếu phù hợp, vốn nhỏ giúp quan sát chênh lệch thực thi mà không đặt tài khoản và rủi ro lớn. Hai bước này không thay thế ngoài mẫu, chúng kiểm tra những thứ kiểm thử quá khứ không mô phỏng hết. Khi chạy thực tế, hãy so kết quả với giải ngoài mẫu dự kiến về mức sụt giảm, tần suất lệnh và chi phí. Một chuỗi thua ngắn chưa chứng minh lợi thế mất, nhưng sai lệch có hệ thống cần được điều tra. Quy tắc dừng, giảm quy mô vị thế hoặc xem xét lại phải được đặt trước để tránh phản ứng cảm tính. Mỗi lần nghiên cứu cần lưu dữ liệu, mã nguồn, tham số, chi phí, ngày chạy và kết quả. Một mã khởi tạo cố định hữu ích cho phần ngẫu nhiên, nhưng không thay thế việc lưu toàn bộ môi trường. Nếu không tái lập được kiểm thử quá khứ cũ, bạn khó biết thay đổi đến từ chiến lược hay từ quy trình xử lý. Hãy mở kiểm thử quá khứ gần nhất và dành 15 phút để trả lời 4 câu hỏi. Bạn đã thử bao nhiêu cấu hình? Dữ liệu nào dùng để chọn tham số ngoài mẫu nằm sau dữ liệu huấn luyện theo thời gian chưa? Chi phí đã được kiểm tra sức chịu đựng chưa? Chỉ cần một câu trả lời mơ hồ cũng là việc cần sửa trước khi tăng vốn. Trong bảng nghiên cứu, mỗi dòng là một phiên bản. Hãy có các cột: giả thuyết, dữ liệu huấn luyện, dữ liệu thẩm định, tập kiểm tra cuối, số cấu hình thử, tham số chọn, chi phí, chỉ số đánh giá ngoài mẫu và quyết định. Bảng này biến lịch sử tối ưu từ trí nhớ rời rạc thành bằng chứng có thể kiểm tra. Cờ đỏ gồm đỉnh tham số cô lập, ít lệnh, chi phí phi thực tế, liên tục sửa sau kiểm tra và ngoài mẫu suy giảm ở hầu hết lượt kiểm tra. Cờ xanh gồm giả thuyết rõ, vùng tham số rộng, quy trình xử lý không dò dữ liệu, ngoài mẫu ghép ổn định và báo cáo đầy đủ cả thất bại. Hãy đánh giá theo cụm bằng chứng. Kiểm tra cuộn tiến giúp mô phỏng kỷ luật ra quyết định theo thời gian và giảm một số rủi ro quá khớp. Nó không biết trạng thái thị trường tương lai, không sửa dữ liệu xấu và không bảo đảm chiến lược có lợi nhuận. Giá trị của nó là khiến bằng chứng khó bị làm đẹp hơn, từ đó giúp bạn quản trị kỳ vọng và vốn thận trọng. Hãy nhớ 5 bước. 1. Khóa giả thuyết và ghi mọi lần thử. 2. Tách dữ liệu theo thời gian và chặn dò dỉ dữ liệu. 3. Chọn vùng tham số ổn định. 4. Ghép toàn bộ kết quả kiểm tra cuộn tiến ngoài mẫu sau chi phí. 5. Mở tập kiểm tra cuối một lần rồi tiến tới giao dịch thử nghiệm hoặc vốn nhỏ. Kiểm thử quá khứ tốt không phải kiểm thử quá khứ có đường vốn đẹp nhất, đó là kết quả được tạo bởi giả thuyết rõ, dữ liệu đúng thời gian, chi phí thực tế và phép kiểm tra độc lập. Nếu video hữu ích, hãy lưu danh sách kiểm tra và áp dụng cho chiến lược gần nhất. Nội dung này nhằm mục đích giáo dục, không phải khuyến nghị đầu tư.